Chào mừng các bạn đang đến với podcast Blueprint. Đây là một chương trình sẽ mang đến cho chúng ta những nhân vật, câu chuyện liên quan đến kiến trúc, nội thất và công việc kiến tạo không gian. Và mình là Ngọc Nguyễn sẽ đồng hành cùng các bạn trong chương trình này. Và khách mời của chúng ta ngày hôm nay là anh Nghiêm Đình Toàn, đến từ văn phòng kiến trúc My Cộng. Anh được biết đến với công trình rất là nổi bật tên là White Palace Phạm Văn Đồng, được vào chung kết của giải thưởng quốc tế World Architect Festival 2021. Và để bắt đầu chương trình thì em rất mong là anh sẽ có đôi lời chia sẻ với khán giả của chương trình về công việc của anh, cũng như là một vài sở thích sinh hoạt cá nhân của anh cũng được, không vấn đề gì hết. Dạ, xin mời anh. Xin chào tất cả mọi người, mình là Nghiêm Đình Toàn, hiện là giám đốc cũng như là đồng sáng lập công ty Me Plus Architects. Mình rất vui và cảm ơn Ngọc Nguyễn đã có lời mời mình tham gia vào chương trình. Xin cảm ơn. Không biết là ngày hôm nay khi đến với chương trình anh bắt đầu buổi sáng của mình bằng đi cà phê hay là một tách trà như thế nào? Thông thường buổi sáng thì mình sẽ uống nước lọc, là đa phần là uống nước lọc. Vì buổi sáng hôm nay mình đã có ăn phở, vì mình thích là phở gà, nó cảm giác nhẹ nhàng và mình cũng nghĩ là nó phù hợp cho buổi sáng ngày hôm nay. Dạ, ok. Thì anh bắt đầu bằng nước lọc với phở gà là nó bị trật cái chương trình. Em không biết phải bắt đầu tiếp tục nó sẽ là như nào, nhưng mà không sao. Đúng rồi, nghe có vẻ cà phê thì nó sẽ deep hơn và nó ra kiến trúc sư hơn, nhưng mà rất tiếc là mình không có theo một cái mô típ đó. Dạ vâng. Tại vì là em cũng mong là anh bắt đầu bằng một cái ly cà phê, bởi vì em đang tưởng tượng hôm nay hai anh em mình sẽ rất là merge cái trang phục với nhau. Bởi vì em nhớ là lần gần nhất em gặp anh là cũng khá là kiểu rất là phong trần và bụi, nên là các bạn thông cảm vào chương trình hôm nay là anh tại hôm nay là Toàn biết quay phim, cho nên là mình nghĩ là mình cũng nên mặc đồ cho nó tươm tất hơn bình thường. Ok. Khách sạn My House Sài Gòn truyền tải nét đẹp duyên dáng của kiến trúc Đông Dương vào từng chi tiết và thiết kế với thông điệp tạo tác từ yêu thương. Đến với My House là trở về một căn nhà yêu thương chứa đựng những gì bình yên và ngọt ngào nhất. Cái chia sẻ đầu tiên của em đó là em biết là cái công việc kiến trúc nó không phải là câu chuyện của một sớm một chiều, nó cần rất là nhiều thời gian, nhiều sớm và nhiều chiều lắm. Dạ vâng. Thì không biết là trong các cái công trình mà anh đã thực hiện thì có một cái kỷ niệm nào mà anh cảm giác là nó như một cái khoảnh khắc nó thay đổi cái nhận định, quan điểm cũng như suy nghĩ của anh về cái thực hành kiến trúc không? Thật ra không phải là một công trình mà là một cái quá trình. Khi ban đầu khi mà mình mình còn là sinh viên rồi mình bước ra trường thì mình nghĩ rằng cái việc mà cái vai trò của một người kiến trúc sư vai trò của người thiết kế rất là quan trọng, và mình muốn thể hiện cái chuyện đó qua kỹ năng của mình được học thông qua những cái thứ mà xung quanh của mình mà mình thu nhận được. Tuy nhiên dần dần trong quá trình mà mình hành nghề cho tới bây giờ thì ít ra mình tốt nghiệp vào khoảng năm 2006 cho tới giờ là khoảng năm 2022, là 15 năm rồi. Thì cái mà thay đổi nhận thức của mình đó chính là sự tác động của rất là nhiều thứ xung quanh để tạo nên một công trình hoàn chỉnh. Không phải kiến trúc sư chỉ là một cái phần rất nhỏ, hoặc là cái ý tưởng ban đầu chỉ là một phần rất nhỏ để tạo ra cái công trình cuối cùng thôi. Và để đi được một công trình hoàn chỉnh, đầu tiên là cái ý của kiến trúc chỉ chiếm khoảng 5%, ý thiết kế chiếm khoảng 5%, còn 95% còn lại là sự kết hợp của rất là nhiều yếu tố của chủ đầu tư, của những người làm chung với mình, của các anh em, rồi của các nhà thầu, rồi thậm chí đặc biệt là cái đơn vị vận hành. Bởi vì kiến trúc sư giống như là chủ đầu tư, giống như cha và mẹ vậy. Họ sinh ra một đứa con, nhưng mà để mà nuôi dạy đứa con khôn lớn và nên người đó thì cần một cái quá trình của cả hai luôn, chứ không phải là công trình đó chấm dứt khi mà khánh thành rồi xong sau đó mình để mặc đó. Một công trình mình coi nó khi mà mình làm nó bắt đầu từ bản vẽ đầu tiên cho khi hình thành đến khi mà vận hành sau này nữa, thì đó là cả một quá trình. Thì đó là cái thứ mà mình nhận thức được cái vai trò cũng là rất nhỏ trong đó. Dạ. Thì nói chung là những cái khoảnh khắc đặc biệt trong cái việc mà anh có một cái sự chuyển mình trong nghề nghiệp, nó xảy ra liên tục và nó trải đều trong nó là một cái thứ nhỏ nhỏ khiến cho mình cứ nhận thức dần dần thì mình khiêm nhường hơn. Thì giống như đối với bản thân em, cái khoảnh khắc mà em có một sự thay đổi rõ rệt trong cái quá trình mà em làm nghề đó là
em cũng có khoảng đâu đó khoảng dưới 10 năm, dưới 10 năm làm công việc này. Thì cái lần gần nhất mà em được sự thay đổi rõ rệt nhất của mình đó là vào khi mà em nghe được một khách hàng họ phản hồi đó là em vẽ rất đẹp nhưng không phải cái anh cần. Thì cái câu đó nó gần như là sau này nó đi theo trong cái sự nghiệp mà em đang làm tư vấn luôn. Thì cái câu này khi mà mình ngồi mình nghiệm lại, mình suy nghĩ lại thì nó rất là nhiều thứ phải suy nghĩ. Thì chắc là cũng sẽ xin chương trình một cái podcast khác để mình nói về cái chủ đề này. Dạ, vẽ rất đẹp hả? Em vẽ rất đẹp nhưng không phải cái anh cần. Theo anh nha, với những cái mà em quan sát cũng như là em tìm hiểu về những dự án của My Cộng cũng như là sản phẩm của anh Toàn, thì thật sự là em có một cái ấn tượng đặc biệt trong việc mà mình nhìn thấy những cái chi tiết, những cái tiểu tiết về phần finishing cũng như là hoàn thiện về phần nội thất. Trong công việc anh mới phải là người làm về những thứ tiểu tiết nhiều, suy nghĩ về nó nhiều, hay là anh tự thấy là không phải, anh là một người có một cái sự quan sát nó bao quát và cái cách nhìn nhận nó bao quát? Thì về mặt cuộc sống thì mình có xu hướng là nhìn về phía tổng thể. Những cái tiểu tiết nhỏ sẽ là những cái tập con của tổng thể đó. Thì thiết kế cũng vậy. Bên mình thì thường thiết kế những công trình mà mang tính chất thương mại và tổ hợp lớn, cho nên cái việc mà thiết kế tổng thể và thiết kế chi tiết nó sẽ có rất là nhiều chi tiết. Khi mà mình thiết kế, mình thiết kế cái ý của mình là ra cái tổng thể và mình cố gắng mang cái ý đó vào những chi tiết á, thì mình sẽ rất là dễ để tạo ra cái tính thống nhất cho toàn bộ công trình. Còn nếu mà mình cứ suy nghĩ mỗi cái chi tiết nó khác nhau như vậy á, thì mình sẽ có vô vàn việc mà mình phải xử lý và mình không thể nào kiểm soát được công trường. Thì cuộc sống cũng vậy, nên mình nhìn để ý cái tổng thể, mình hiểu được cái hướng của nó phát triển như thế nào thì mình nhìn cái tiểu tiết nó sẽ dễ hơn. Vậy nếu mà như vậy thì làm gì mình cũng hay nói là ý tứ, thì cái phần ý trong cái phần ý niệm thiết kế nè, trong cái phần ý tưởng thiết kế và những cái nó liên quan đến gọi là về mặt cảm xúc và dòng suy nghĩ, thì anh nghĩ là cái phần ý đó với lại cái phần tứ thì em tạm dịch ra là tứ ở đây là những cái nó liên quan đến cách thức, công thức cũng như là những cái đúc kết trong quá trình mà mình thực hành nghề á, thì theo anh là cái ý với cái tứ này thì cái nào nó đến trước và nó chi phối cái còn lại? Theo anh hiểu cái ý của Ngọc nói là về cái cảm xúc. Rồi, anh nghĩ là hồi xưa khi mà mình còn trẻ, mình không bị gò bó quá nhiều thứ. Nghĩa là anh được giao cho một công trình nào đó thì anh có quyền đi sâu, chìm đắm hơi trong cái công trình đó. Tuy nhiên khi mà mình lớn và mình phải tiếp nhận nhiều cái công trình cùng lúc, hoặc là bây giờ đang là mình phải vận hành một công ty, thì cái chuyện mà mình ngồi và đợi cảm xúc đó thì theo anh nghĩ là nó hơi, anh đang không có dành thời gian cho cái việc đó. Khi mà anh tiếp nhận một cái vấn đề gì đó thì cái chính của anh sẽ nhìn xung quanh, anh sẽ tìm những cái thứ mà nó nằm xung quanh cái công trình đó, cái bao cảnh mà anh gọi là cái bao cảnh hoặc cái bối cảnh của công trình đó. Từ cái bao cảnh đó, cái bối cảnh đó thì anh sẽ tạo ra cái ý tổng quát. Anh nghĩ cảm xúc cũng là tốt, tuy nhiên có những thứ mà mình không cần cái cảm xúc, cái chuyện đó mà mình cần phải làm việc cho nó logic hơn. Từ cái ý tổng quát đó thì quay lại cái câu hỏi trước là mình từ ý tổng quát đó mình sẽ xuống về chi tiết. Khi mà mình nghĩ tới cái ý tổng quát á, và mình lường trước chi tiết nó sẽ như thế nào, thì sau này khi mà công trình nó hình thành á, tại vì như em biết là một công trình có rất là nhiều thứ, với em nói tới chuyện mà nó hình thành cái tứ á, một công trình có rất là nhiều những cái sự đột xuất nó xảy ra. Mà nếu mà tới lúc đó mình mới suy nghĩ tới cái đó, hoặc là mình mới bắt đầu phải nghĩ tới một cái cách xử lý chi tiết đó, thì anh nghĩ là không kịp. Bởi vì công trình nó sẽ có rất là nhiều những cái bên tham gia, và bỗng nhiên họ bị giống như họ bị trớ người vậy, họ cảm thấy là họ không chuẩn bị kịp cho chuyện đó. Cho nên ngay từ đầu, nếu mà tất cả những cái ý chi tiết mình đã suy nghĩ, mình đã lường trước bởi một cái ý tổng thể ngay từ đầu, thì nó rất dễ đi từ ý cho tới thực hành nó suôn sẻ. Vậy thì cái khó khăn nhất trong quá trình làm việc là cái việc xử lý cái mối quan hệ của nhà thiết kế, kiến trúc sư với lại chủ đầu tư, và gần và xa hơn chút xíu đó là nhà thầu. Thì em không biết là trong quá trình mà anh làm việc á, thì anh hài hòa cái mối quan hệ là bộ ba tình Tây Ba đấy như thế nào? Thật ra cái này là một cái quá trình mà anh nói là mình chưa biết là mình có thể hài hòa hay không. Từng một cái vai trò thì mình đều có một cái chủ đầu tư khác, giống như là bạn bè vậy á. Mình có người bạn này, người bạn A, bạn B, bạn C, thì mỗi cái bạn mình sẽ phải tìm cách đối xử với nhau. Tuy nhiên theo kinh nghiệm của mình ha, để mà một công trình thành công thì các bên đó nên ngồi phối hợp với nhau một cách
chặt chẽ và vui vẻ ngay từ đầu. Thì mình chủ đầu tư có dự án đưa xuống cho kiến trúc sư sẽ thiết kế ra một cái phương án và các nhà thầu sẽ thực hiện cái dự án đó. Cho nên theo mình nghĩ ở vai trò kiến trúc sư á, là mình vừa hiểu chủ đầu tư và hiểu cả cái năng lực của nhà thầu để mình điều chỉnh thiết kế của mình. Dĩ nhiên là nó không phá hủy cái tổng thể của mình. Thì cái sự điều chỉnh thiết kế nó giống như là sự phát sinh ra từ cái tổng thể, nghĩa là điều chỉnh như thế nào nó cũng vẫn nằm trong cái tổng thể thôi. Cho nên là công trình sẽ không bị lạc ra. Nếu nhà thầu khả năng không đạt được thì mình nghĩ cũng theo cái hướng đó, nhưng mà làm sao cho họ làm được để làm chi? Tại vì một công trình khi mà mình muốn là nó được tạo ra thì tất cả những người tham gia đều vui vẻ và tự hào vì đã tham gia một phần cái đó, chứ không phải là sau một công trình mọi người đều hụt hặc. Thì đó là cái suy nghĩ của mình. Tuy nhiên kiến trúc sư ở đây mình lại nghĩ, hồi nãy mình nói là kiến trúc sư chỉ đóng vai trò một phần, tuy nhiên kiến trúc sư là những người đầu tiên và là người mà nghĩ là cần phải có một cái sự thông cảm, rất là phải thấu hiểu đối với nhà thầu, đối với chủ đầu tư. Vì sao chủ đầu tư, ví dụ như hồi nãy Ngọc có nói là em vẽ đẹp nhưng mà không phải là cái em thích á, tức là đầu tiên mình phải hiểu được bên chủ đầu tư. Mình công nhận là mình có thể vẽ đẹp và mình vẽ đẹp theo cái quan điểm của mình. Tuy nhiên đó không phải là cái chủ đầu tư, đó cũng chưa chắc là của anh chị vợ ba mẹ của chủ đầu tư nữa. Cho nên là như cái này là anh nói là mình phải lường trước, tức là mình phải thấu hiểu họ. Rồi nhà thầu, không phải nhà thầu nào đối với công trình lớn thì mình có được lợi thế là bởi cái nhà thầu đó họ có năng lực, họ có trường lớp đào tạo, họ trải qua những công trình đó rồi, họ có quy chuẩn riêng. Nhưng mà không phải công trình nào mình cũng có được cái nhà thầu thật là xịn. Đôi khi mấy anh em thầu thì như vậy, nhưng mà những người ở ra công trường á, thì có những bạn thì bạn nó không quen đọc bản vẽ của mình đâu. Có trường hợp là mình ra ngoài công trường, cách đây mười mấy năm mình ra ngoài công trường thì họ do cái mặt bằng đó hình tròn cho nên họ coi ngược bản vẽ. Thì tức là mình giải thích làm sao nào để mà họ hiểu là tại sao mình vẽ như vậy. Tức là mình giống như là mình đặt trường hợp mình vào họ để họ biết đâu họ có cái cách làm giải quyết theo kiểu của họ mà dẫn ra được cái ý của mình. Thì đó, cái mình phải nhìn cho họ, mình phải đặt trường hợp, chứ mình đừng từ ở trên mình bổ xuống. Mình từ ở trên mình bổ xuống thì ra ngoài đó mình thứ nhất là không phải chỉ là anh mà còn cả anh em kiến trúc sư làm cùng nhau nữa. Không có anh thì những người khác khi mà vào ra đó họ cũng có một cái sự vui vẻ chung với nhà thầu, chứ không phải là nhà thầu cảm thấy khó chịu khi kiến trúc sư tới. Thì đó là cách mà anh vẫn làm để bảo đảm cho cái mối quan hệ nó vui vẻ với nhau. Em tiếp lời của anh thì em cũng thấy là trong cái việc thiết kế mình dành rất là nhiều thời gian để mình sáng tác ra một cái nhóm công việc gì đó. Nhưng mà khi mà nó đã ra công trường rồi đó thì nó có những cái tình huống nó rất là khách quan, không đỡ được á. Thì đối với nhà thầu thì em vẫn nói là mọi thứ đối với thi công nó chỉ có thể đúng hoặc sai thôi, chứ nó không có cái trường hợp là xám ở giữa, trắng hoặc đen thôi. Nhưng mà nói vậy thôi, nhưng mà khi mà ngoảnh lưng đi á là nhà thầu em cưng như trứng và hứng như hoa, đúng không? Đúng anh rồi. Thì thật ra có những cái rất là nhiều trường hợp mà anh nghĩ là mình phải nương theo nhà thầu. Tại vì họ đã làm sai rồi, bây giờ mình kêu họ, thứ nhất là mình nói là họ phải làm đúng bản vẽ như của mình, đó là cái đầu tiên. Nhưng mà bên cạnh đó mình phải coi liệu họ có khả năng họ làm sửa lại được không. Còn nếu mà không là sửa lại thì nó quay lại với anh không biết rồi, nhưng mà mấy bạn dưới anh thì rất là ghét cái chuyện đó. Tức là anh cảm thấy cái chuyện đó giống như một cái thử thách mới cho một công trình. Tại vì quá trình sáng tác nó không chỉ ở cái giai đoạn rất là ban đầu công trình, khi mình tạo ra công trình, mà nó liên tục sáng tác cho tới khi mà công trình không còn sửa được nữa, tức là công trình khai trương. Thì trong quá trình đó thì đa phần thì thường anh nghĩ là mấy bạn mới sẽ phân ra là kiến trúc sư thiết kế và kiến trúc sư khai triển, và hầu hết không ai muốn học kiến trúc 5 năm mà chuyển sang kiến trúc sư khai triển cả. Vì anh nghĩ là trong quá trình khai triển, khi mà quá trình tương tác với nhà thầu nó sẽ tạo ra rất là nhiều thứ mới. Thì những thứ đó chỉ là những cái thứ sáng tác nhỏ nhỏ để mình hoàn thiện công trình hơn. Thật ra những cái biến cố tại công trường vậy đôi khi nó sẽ dẫn tới một cái điều gì đó nó hay. Anh nghĩ cái đó cũng là cơ hội. Đúng rồi, cái đó anh nghĩ cái đó nó cũng là cơ hội. Dĩ nhiên mấy bạn nhỏ thì mấy bạn cũng chưa thích điều đó, nhưng mà với cái kinh nghiệm của anh thì anh nghĩ cái đó sẽ là cơ hội để, giống như là nếu mà ai cũng là gụm hai mắt mũi miệng y chang nhau thì nó giống nhau. Tuy nhiên mỗi người nó sẽ có một cái nét riêng. Thì anh nghĩ là cái quá trình thi công, quá trình tạo dựng một công trình nó hoàn thiện giống như quá trình một đứa con nó hình thành lớn lên thì có những cái yếu tố đó nó sẽ góp phần nó tạo nên tính cách của công trình thì anh nghĩ cái thứ đó nó cũng rất là thú vị. Hầu hết nhà thầu khi mình đụng với kiến trúc sư thì họ rất là bị xung đột, dễ xung đột, tại vì mình đang chỉ ra những cái mà họ làm không đúng theo bản vẽ. Nhưng mà khi mà mình cùng với họ để mà giải quyết được một cái vấn đề gì đó thì anh nghĩ là sau đó đều cái mối quan hệ của mình lẫn như mối quan hệ của nhà thầu đều rất là dễ chịu, và mình và họ sẽ có thể hỗ trợ nhau một công trình nó tốt hơn.
Thì về mối quan hệ nhà thầu của nó là câu chuyện của cộng sinh mình cùng nhau để làm một cái thành quả nó đi từ bất ngờ này đến bất ngờ khác. Đừng bất ngờ quá là được. Đừng bất ngờ quá. Thì đối với cái nhóm chủ đầu tư, tức là những anh chị chủ đầu tư, thì không biết là anh có có cái công thức chung, hay là mọi người cũng khá là quan tâm về cái việc giữa cái tiếng nói của nhà thiết kế, của kiến trúc sư. Đôi khi có một số trường hợp nó không có gặp tiếng nói chung cùng với chủ đầu tư. Thì theo anh những cái tình huống đó thì mình sẽ xử lý như thế nào? Tại vì rõ ràng là nhiều khi mình còn không hiểu mình, giống như anh nói, nhiều khi mình còn không hiểu mình thì làm sao người khác có thể hiểu mình. Thì anh có bao giờ trải qua cái tình huống như vậy chưa? Cũng có cái trường hợp đó, nhưng mà đầu tiên anh nghĩ khi mà mình nhìn về một cái, cho dù kiến trúc sư hay nhà thầu, thì anh nghĩ mình nên thử đặt ở mình vào trường hợp họ. Anh nghĩ anh rất thích nghề kiến trúc sư, bởi vì nó cho anh rất là nhiều những cái góc nhìn khác nhau, góc nhìn của nhà thầu, góc nhìn của chủ đầu tư, góc nhìn của để anh chi. Tại vì cuối cùng là kiến trúc sư là người bán được cái ý của họ. Nếu mà mình không hiểu được khách hàng của mình thì mình rất khó bán được cái ý đó của nó. Thì đầu tiên anh nghĩ là với kiến trúc sư thì anh nghĩ cái sự biết ơn của mình đối với việc họ đã mang cái dự án đến cho mình là cái đầu tiên. Thì khi mà mình nghĩ tới chuyện đó thì mình sẽ cảm thấy là cái việc mà cái trách nhiệm mà mình phải giải thích cho họ và thấu hiểu họ. Anh nghĩ là thấu hiểu đầu tiên mình phải hiểu họ, cái vai trò, cái xuất thân của họ là gì. Họ ví dụ như anh có đặt trường hợp là một cái anh kiến trúc sư, một cái anh chủ nhà đó, anh muốn một cái kiểu là gọi là tân cổ điển, đó là tên của ảnh nói về cái đó. Thì nhưng mà mình phải thật ra cái đó là anh chưa bao giờ mà anh tham gia thiết kế trước đây, và anh làm cho ảnh một cái bài research về phong cách kiến trúc châu Âu từ xưa cho tới giờ, vì nó như thế nào và như thế nào được gọi là tân cổ điển theo cái mà anh nói. Thì khi mà anh làm được cái phần bài trình bày đó, đầu tiên là anh chưa thiết kế gì cả, anh chỉ nói là đó là cái mà em hiểu, vậy cái đó có đúng, có phải là cái của anh hiểu không? Thì sau khi mà họ nghe cái bài trình bày của mình, một cái bài trình bày khoảng 1 tiếng đồng hồ về những gì mà mình hiểu đó, mình phân tích ra từng những cái dạng thức nó, ví dụ như đối với cái cửa sổ thì thông thường người ta sẽ làm như thế nào và thể hiện cái tỷ lệ như thế nào, thì ảnh mới bắt đầu ảnh hiểu. Mà anh thấy mình chịu khó nghiên cứu những cái thứ mà ảnh thích, tức là mình bước vào trong cái góc nhìn của họ để mình nhìn, rồi sau đó thì anh bắt đầu dần dần anh thể hiện cái phương án của mình, nói dạ em cũng làm theo cái của anh nè, nhưng mà cái tỷ lệ em vẫn giữ theo tỷ lệ của anh, chỉ có cái là em bớt chi tiết như thế này, bởi vì nó tiện như thế này, tiện như thế kia, nhưng mà nó không phải là một cái thứ hoàn toàn khác, nhưng mà cái này nó gần gũi với anh hơn, thì anh sẽ cảm thấy là mình là người chịu khó để mà thấu hiểu họ. Anh nghĩ là đa phần là người ta sẽ bằng lòng với mình nếu mà mình hiểu họ nhưng mà mình khác vẫn được, chứ hơn là mình giống mà mình không hiểu họ nha. Sau khi hiểu thì cả hai bên chủ đầu tư lẫn kiến trúc sư đều có thể thay đổi để mà đi cùng về một hướng. Tại anh nghĩ rất khó yêu cầu một cái chủ đầu tư phải hiểu mình, xin lỗi, kiến trúc sư là người phải linh hoạt hơn chứ, thì kiến trúc sư phải là người để thay đổi để mà có thể đoán định và có thể là cùng chủ đầu tư đồng hành đến cuối công trình. Anh nghĩ là chữ đồng hành và chữ thấu hiểu nó rất quan trọng trong toàn bộ ba cái nhóm mà em nói, là 3 cái nhóm gồm chủ đầu tư, kiến trúc sư và các nhà thầu thi công. Đúng rồi. Vậy thì nói về cái việc thấu hiểu á, thì thật sự là để ra được một sản phẩm á, mình cần não, cần sức, cần tâm tư, tình cảm, mồ hôi, nước mắt đồ các kiểu để đạt được cái chữ thấu hiểu. Dạ, nước mắt đấy. Theo anh nha, thì cái sự thấu hiểu về cái kiến trúc bản địa của Việt Nam mình ấy, thì cái mức độ thấu hiểu của mình nó có tính thống nhất, hay là nó chỉ rời rạc trong một số cái thiết kế của một số nhóm kiến trúc sư, của một số công trình thôi? Dạ. Đó là câu hỏi lớn đó là câu hỏi lớn. Cái tính chất bản địa đang được thể hiện ở cái nền kiến trúc Việt Nam nó có đang xuyên suốt như thế nào? Anh nghĩ là hơi lớn. Anh chỉ có thể nói chuyện về phía mà anh tiếp nhận cái chuyện đó thôi. Với anh, yếu tố bản địa là những cái yếu tố được tạo nên, cấu thành nên xung quanh công trình. Yếu tố bản địa nó bao gồm cái bối cảnh, ví dụ như đất đai, môi trường, khí hậu, vị trí địa lý của công trình, đó là cái nơi chốn để mà công trình được hình thành. Và yếu tố bản địa ngoài ra mình cũng cần phải nghĩ tới nhà thầu thi công.
Những người tạo dựng, những người thợ mà cùng nhau tạo dựng nên công trình nó như thế nào đó cũng tạo nên cái yếu tố bản địa cái công trình, và cả chủ đầu tư, tức là tất cả những cái yếu tố nó xung quanh để nó tạo ra công trình này, nó tạo ra yếu tố bản địa, chứ nó không hẳn là chỉ là những cái vật liệu bề ngoài như là ngói hay là lá, mái lá hoặc là những vật liệu gỗ. Anh không nghĩ cái yếu tố đó đủ để gọi công trình nó là công trình yếu tố bản địa, mà là cái công trình nó nên được tạo dựng bởi những cái bối cảnh xung quanh để tạo ra yếu tố bản địa. Ví dụ nếu mà mình phân tích theo cách của anh á, thì một công trình ở Sài Gòn nó sẽ khác một công trình ở Hà Giang, nó sẽ khác là một công trình ở Cà Mau, mặc dù nó vẫn là ở Việt Nam. Nó vẫn ở Việt Nam, tuy nhiên cái bối cảnh để công trình nó được xây dựng để tạo nên đó, ví dụ như anh có thể nói là thậm chí cái công trình mà anh xây ở White Palace Phạm Văn Đồng nó mang yếu tố cực kỳ bản địa ở thời điểm đó. Tại vì sao? Toàn bộ mọi thứ nó đều được xây dựng dựa trên những cái cơ sở, những cái vật chất của nhà thầu ở ngay tại thời điểm đó. Nó không hề mang từ những cái phần mà từ bên rất xa để mang về. Anh chắc chắn anh xây cái đó, nếu mà gọi là yếu tố, anh không thể nào mang gọi là đất tường trình hay là lá ngói lên mang cái đó mà anh gọi là yếu tố bản địa, bởi vì trong nó Việt Nam nhưng mà anh được cấu thành bởi những cái vật liệu, bởi cái nhà thầu ở gần đó để có thể tạo ra một công trình một cách tốt nhất với những cái kỹ năng đó. Còn quay ra ví dụ như anh làm một công trình ở trên Hòa Bình chẳng hạn vậy, thì dĩ nhiên đường anh phải mình phải nhìn tới đó là làm thế nào để mà một cái xe có thể là dài mà mang những cái cấu kiện đó lên đó, thì bằng cách mà mình hiểu được, mình cố gắng mình hiểu và mình mường tượng trước những cái yếu tố có thể xảy ra đối với cái công trình đó, mà mình thiết kế những vật liệu, những cái cách thức thi công làm sao cho nó gần gũi với đó. Thì theo anh nghĩ đó là bản địa, chứ không phải là một cái đặc trưng của một cái nước. Thì mình có thể tóm gọn lại bằng cái chữ địa phương. Một cái địa phương, một cái nào đó. Tại vì thật ra địa phương thì mình cũng đó là khi mà mình nói về vật liệu thôi. Còn mình còn phải nghĩ tới những kỹ năng của nhà thầu, bởi vì địa phương không có nghĩa là lúc nào cũng là đất đá gỗ, đúng không? Mà nhà thầu họ có năng lực một cái năng lực cao hơn, một cái năng lực làm kỹ thuật hơn, thì dĩ nhiên mình vẫn có thể xây dựng một công trình nó có tính chất kỹ thuật cao hơn. Ví dụ như Norman Foster về Việt Nam thì chắc chắn mình không yêu cầu ổng là làm theo cái gỗ hay là một cái vật liệu đó. Là địa phương họ sẽ mang những kỹ thuật của họ về, và mình cũng sẽ tôn trọng công trình đó giống như bất kỳ những cái công trình khác, miễn là nó được tạo dựng lên những cái yếu tố bởi những yếu tố xung quanh. Anh nghĩ vậy. Không biết bản thân anh có trong quá trình làm việc với các anh chị chủ đầu tư hay là nhóm nhà thầu thì mình có cái công thức chung nào để mình đạt được đến cái hiệu quả công việc hay không, hoặc là những cái tip cơ bản để cho mọi thứ nó trở nên mượt và nó trơn tru trong quá trình làm việc? Theo anh hiểu thì một mối quan hệ đó thường nó nên là những cái mối quan hệ đó nên gặp nhau ở thời điểm khá là đầu á. Nghĩa là bây giờ khi mà chủ đầu tư có một cái đề bài giao cho kiến trúc sư khi mà họ thiết kế đó, họ nên để ý tới những cái môi trường xung quanh tại cái thời điểm đó. Họ có thể hỏi nhà thầu tại thời điểm đó để mà cái ý thiết kế từ ban đầu á, nó đã được hỗ trợ bởi những cái vật liệu hoặc là những cái đội địa phương. Dĩ nhiên cái này là phụ thuộc với, bây giờ anh mới nghĩ là cái kinh nghiệm và cái mối quan hệ của kiến trúc sư nó rất quan trọng để bảo đảm công trình nó đúng ngay từ đầu á. Bởi vì nếu mà không á, đôi khi cái ý của kiến trúc sư khi mà đưa ra và được chủ đầu tư chấp nhận á, cái xong bắt đầu khi mà nói tới chuyện thi công á là bắt đầu tới mệt mồ hôi, đổ mồ hôi, thì mấy ông nhà thầu ông cũng rất là tái mặt những cái chuyện đó. Đúng rồi, khó lắm. Thì để tránh cái trường hợp đó thì, nhưng mà anh vẫn nói là tất cả mọi thứ khi mà tham gia ban đầu chỉ nhằm để tốt cho ý tưởng thôi, chứ nó không làm cho ý tưởng trở nên là dễ cho tất cả mọi người, không phải là vậy. Đó thì cái anh nghĩ cái đó nó nằm ở kinh nghiệm của mình khi mình đối xử với cái đó, thì không biết cách nào mà gọi là công thức được hết á. Tại vì kinh nghiệm dần dần mình sẽ thấy, tại vì không phải ai nói khó cũng nghĩa là khó, mà đôi khi họ cái thói quen của họ, nhưng mà khi mà mình làm việc và mình nói chuyện với họ thì đôi khi anh nghĩ là không phải chỉ mỗi kiến trúc sư mà đến ngay cả nhà thầu và bất kỳ ai đi chăng nữa thì họ cũng có một cái xu hướng là giải quyết một cái chuyện khó hết. Họ thích giải quyết cái đó. Tuy nhiên trong một quá trình làm việc á, bởi vì cái tính rủi ro của những cái sự thi công á, khiến cho họ e ngại chuyện đó. Nhưng mà nếu mà mình đồng hành và mình cùng làm với họ, họ sẽ rất thích làm. Thì đó là cái kinh nghiệm của anh. Đúng rồi. Tức là chỉ nên cái mối quan hệ đó chỉ nên làm cho công trình nó tốt hơn, chứ đừng để công trình nó an toàn rồi trở nên nó buồn chán hơn. Ok. Sau chương trình em sẽ cầm sách vở đi qua văn phòng anh để gạch vài đầu dòng kinh nghiệm.
quay lại cái dự án White Palace thì thật sự là về cái sức ảnh hưởng cũng như là mọi người biết về dự án á, mình không bàn cãi nữa. Nhưng mà em không biết là trong quá trình mà anh và cộng sự cũng như là đội ngũ các anh chị của My Cộng á, khi mà mình thực hiện cái sản phẩm này, trong đầu mình chỉ mong muốn là một cái sản phẩm nó bày tỏ hết tâm huyết cũng như là mình làm để một cái cho đáng, hay là anh ngay từ đầu anh xác định là sản phẩm này nó phải có một cái kỳ vọng gì đó lớn lao cho cái dự án này không? Anh nghĩ là đối với tất cả công trình anh đều mong muốn nó là một cái công trình tốt, tức là mình đều đặt cái sự kỳ vọng tốt nhất cho nó hết. Tuy nhiên nếu cái kỳ vọng này nó nằm ở chuyện là mình sẽ làm một công trình tốt, mà nơi đầu tiên là phải đạt được cái nhu cầu của chủ đầu tư là họ muốn có một công trình tiếp theo kế những cái White Palace mà cái White Palace mà họ đã có. Thì thật ra ban đầu đối với cái dự án này thì chủ đầu tư gần như là họ đã có được cái khu đất và cái định vị của các công trình rồi theo nhu cầu, bởi vì họ quá kinh nghiệm trong cái chuyện mà vận hành rồi. Họ biết chắc chắn là họ cần gì và họ muốn gì. Họ biết được họ cần phải đầu tư bao nhiêu lâu và tiền thuê đất bao nhiêu để mà họ ép ngược lại mình là thời gian nó thiết kế là chỉ có nhiêu đó thôi, số tiền nhiêu đó, thời gian thiết kế nhiêu đó. Anh nghĩ đây là một trong những cái thứ mà mình có thể tìm kiếm được ở đối với vai trò của kiến trúc sư nè. Tức là khi mà tất cả đều được sắp đặt á, thì vai trò của kiến trúc sư là gì? Anh nghĩ là nếu mà mình chỉ đặt vai trò là mình chỉ hoàn thiện theo cái mà họ mong muốn thì nó mất đi cái sự vui vẻ của quá trình mà mình làm việc á. Hưng phấn. Đúng rồi, không tạo sự bất ngờ cho chính mình nữa. Anh nghĩ là không có kiến trúc sư nào muốn mình trở nên dễ đoán cả. Thì cái sự anh thích những công trình của mình nó trở nên khó đoán, thậm chí đối với cả chính mình nữa, thì đó là một trong những thứ mà anh cố gắng anh tạo ra để cho nó khó đoán hơn. Liệu mình có thể làm vượt hơn cái mong đợi của họ không, hay là họ chỉ tới đó và họ biết mình thế nào mình cũng thể làm như vậy, thì anh nghĩ là đôi khi họ cũng chán á. Mình chưa chán mà họ đã chán rồi. Họ có nhiều sự lựa chọn hơn mà, cho nên là anh nghĩ là cái thứ mà mình có thể mang tới cho họ là sự bất ngờ. Đó là cái thứ mà đặt ra ban đầu của anh tới, và anh làm với một bên bạn nữa là bạn Thọ A, thì cả hai anh em cũng nói chuyện với nhau và cố gắng tạo nên một công trình nó anh nghĩ là nó vui vẻ cho cả hai. Tốt. Và đạt được kết quả bất ngờ. Nó mới bất ngờ cái sự cuối cùng khi mà công trình hiện ra, đó là thứ mà anh hàng ngày anh mong muốn khi mình nhìn thấy công trình ấy. Dạ. Thì khi mà quốc tế họ nói về cái dự án này á, thì anh thấy cái sự đón nhận của mọi người đối với cái dự án này, thì anh cảm giác là anh có đang cảm giác hưng phấn ở cái đoạn là thì ra bây giờ là các thương hiệu, các văn phòng thiết kế của Việt Nam mình càng ngày lại càng có thêm những cái sự ghi nhận của chủ đầu tư của trong nước, khác nhiều cái thời điểm những năm về trước, đúng không anh? Anh có nhìn thấy chuyện đấy? Thì anh nhìn thấy được cái chuyện đó. Anh nhìn thấy được càng nhiều các bạn làm càng tốt, càng nhiều công trình được thể hiện ra thế giới, nhưng mà nó không liên quan tới công trình mà anh làm ha. Khi mà công trình của anh khi mà được public thì cảm giác của anh rất là bình thường. Anh không hề có bất kỳ một cảm xúc nào đối với nó hết. Nó không mạnh bằng cái việc mà công trình được hình thành. Với anh cái mối quan hệ của anh với công trình nó cao hơn mối quan hệ mà bên quốc tế hoặc truyền thông nói về anh. Anh không có nghĩ về nó luôn. Tuy nhiên nói về cái việc mà kiến trúc sư Việt Nam hiện giờ các bạn có được sự để ý của trên thế giới, thằng anh thấy là có rất là nhiều. Khi mà mình lên những cái trang mà phổ biến trên thế giới để mình nhìn hình công trình á, thì mình nhận thấy có rất là nhiều các bạn Việt Nam, và thậm chí Facebook cũng là một thứ mà anh nghĩ là nơi mà các bạn có thể thể hiện ra những cái tác phẩm của mấy bạn. Thì càng lúc anh thấy công trình là càng rất là tốt. Còn đối với chủ đầu tư, họ đã bắt đầu có cái sự thay đổi về cái cách nhìn nhận cũng như là cách lựa chọn của họ đối với các văn phòng kiến trúc sư Việt Nam hoặc là các công ty nước ngoài? Anh nghĩ là họ có nhiều sự lựa chọn hơn, bởi vì chủ đầu tư ở đây mình cho nháy ha, bởi vì chủ đầu tư có rất là nhiều những cái thế hệ. Thì chủ đầu tư đôi khi mà một số chủ đầu tư lớn thì họ vẫn có xu hướng là đi với các công ty nước ngoài, mà theo anh với kinh nghiệm của anh, đi với những công ty nước ngoài họ đã có nhiều năm kinh nghiệm. Nhưng đối với các thế hệ con của chủ đầu tư, khi mà họ đi học về rồi họ có xu hướng là anh thấy họ có những cái mối quan hệ, họ tìm kiếm những cái bạn trẻ thiết kế tốt để mà họ bắt đầu thử nghiệm. Thì việc thử nghiệm đó nó sẽ tạo ra cơ hội rất nhiều cho bên các bạn kiến trúc sư Việt Nam để mà thể hiện. Tại vì anh nói xét về ý tưởng ban đầu thì các kiến trúc sư Việt Nam khá ổn, họ chỉ chưa có cái đủ kinh nghiệm để làm một công trình nó hoàn thiện với quy mô lớn thôi. Nhưng mà anh nghĩ dần dần mọi thứ nó sẽ ổn khi mà họ có kinh nghiệm rồi. Thì cũng giống như là những người nước ngoài thôi, ban đầu họ cũng sẽ có rất là nhiều những cái sai lầm, nhưng mà từng dần dần thì họ sẽ điều chỉnh. Thì anh nghĩ là kiến trúc sư Việt Nam dần dần họ sẽ có sự thể hiện hơn, có cơ hội nhiều hơn bởi những cái chủ đầu tư Việt Nam luôn. Dạ.
Thì giống như là khi mà chúng ta sẽ không có công trình lớn hay công trình nhỏ, chỉ có tư tưởng lớn hoặc là tư tưởng nhỏ có thôi, thể nói là vậy. Dạ. Thì cũng mong là càng về sau ở những cái công trình được quốc tế ghi nhận hay là những công trình được chính sân nhà mình ghi nhận thì càng ngày nó càng làm gây được sự chú ý cho những cái người chủ đầu tư các thế hệ, họ cởi mở và họ cởi mở và cho những cái kiến trúc sư trong nước của mình họ thử nghiệm một tí xíu. Thực ra nó cũng không đi đến, nó không quá xa đâu. Tuy nhiên mình các cái bạn á, hồi xưa thì anh làm cái đây lâu rồi, thì các kiến trúc sư lúc trước á, họ đem công trình họ đi thi quốc tế rồi cái tiếng vang đó họ quay về họ có nhiều cơ hội hơn. Thì anh nghĩ là hiện giờ là mình vẫn còn nằm ở trong giai đoạn đó, khi mà mình chưa có được cái tiếng nói chắc chắn thì mình vẫn có thể đi thi ở bên ngoài để mà mình có một cái tiếng nói vững vàng hơn. Thì vì là em có nhắc đến cái vấn đề là công ty nước ngoài tại Việt Nam và công ty các văn phòng kiến trúc sư Việt Nam, bởi vì là nó liên quan đến cái việc về chảy máu chất xám. Thật ra là về tài năng thì mình cũng sẽ thấy là nước nào cũng có rất là nhiều các nhân vật tài năng, thì chúng ta luôn bị đi chậm hoặc là sự lựa chọn thứ hai cho các cái yếu tố quyết định của chủ đầu tư. Vậy thì cái việc mà chảy máu chất xám của các công ty Việt Nam của mình á, thì anh thấy cái vấn đề đó như thế nào? Anh nghĩ đó không phải là một vấn đề, anh không nghĩ đó là một vấn đề luôn. Anh nghĩ trong một quá trình phát triển của bất kỳ một xã hội nào đó cũng sẽ trải qua những giai đoạn thử thách và giai đoạn khó khăn, thì đây là giai đoạn khó khăn cho họ thôi. Thì vượt qua chuyện này họ sẽ có những cơ hội tốt hơn. Chứ mình không nên nghĩ là mình cần phải tạo một cái điều kiện thuận lợi, bởi vì điều kiện thuận lợi chưa chắc là nó sẽ tốt cho toàn bộ cái xã hội nữa. Cứ khó khăn đi rồi cũng sẽ có những cái sự đón nhận, có những sự tiêu cực, tích cực. Khi mà tiêu cực thì mình sẽ sửa đổi, tích cực thì mình sẽ thừa hưởng cái chuyện đó, rồi từ từ mình sẽ làm tốt hơn. Chứ anh nghĩ là cái chuyện cho dù chảy máu hay là chuyện mà bị người ta coi là sự lựa chọn thứ hai, đó không phải là vấn đề. Mình là lựa chọn thứ hai, vậy mình sẽ cố gắng mà làm tốt hơn cả lựa chọn thứ nhất luôn. Có những cái trường hợp mà anh nói là ok, có thể là bạn đã lựa chọn cái thằng này, mình sẵn sàng làm một cái phương án để các bạn lựa chọn lại. Anh nghĩ là cái đó là cái sự chấp nhận cái rủi ro, và mình cần phải thể hiện cái chuyện đó thôi. Chứ mình đừng nghĩ là họ chắc chắn sẽ lựa chọn mình, bởi khi mình biết là mình sẽ được lựa chọn, đôi khi mình lại dở. Anh nghĩ là tất cả mọi thứ là đầm ở rủi ro, mình có dám rủi ro hay không thôi. Cứ chơi tới luôn chứ. Vậy thì theo anh á, cái lời khuyên nào cho những cái đồng nghiệp cũng như là những cái bạn trẻ đang bắt đầu tiếp bước cái con đường mà trở thành các nhà thiết kế và những các bạn kiến trúc sư, để các bạn có thể bền bỉ, để các bạn có thể tiếp tục cái công việc này? Rồi, ngay cái câu nói của em là đã có lời khuyên rồi, đó là sự bền bỉ. Anh không có dám nói đó là một lời khuyên của anh dành cho các bạn kiến trúc sư trẻ hoặc là đồng nghiệp, bởi vì anh cũng không phải là hành nghề quá lâu. Anh mất 8 năm đầu tiên anh không hề vẽ bất kỳ một công trình gì hết. Anh ngồi anh cắt giấy, anh làm 3 thứ tào lao ở trong cái văn phòng cũ của anh. Đến 8 năm sau anh mới có công trình đầu tiên. Thì anh nghĩ là anh nếu mà nói về vậy thì anh không có dám cho lời khuyên đâu. Anh chỉ nói là với anh á, thì anh nghĩ là cái sự kiên nhẫn trong công việc ha, kiên nhẫn, hiểu bạn bè mình, hiểu những người làm cùng với mình, thông cảm với họ, là thấu hiểu đó. Kiên nhẫn và thấu hiểu với chính mình và với những người khác á, nó sẽ giúp cho họ có tất cả những cái thứ xung quanh. Và anh nghĩ cái cuối cùng là họ nên biết ơn những người xung quanh mình. Anh nghĩ cái đó nó quan trọng lắm. Chủ đầu tư, những người thợ thi công, họ nên biết ơn cái đó. Đừng nghĩ là những người đó họ không biết gì hoặc là họ có trình độ thấp kém. Anh nghĩ nếu mà họ có thái độ biết ơn, có thái độ tiếp nhận những người đó một cách ngang hàng với mình á, thì anh nghĩ mọi sự diễn đạt ra một cách rất là suôn sẻ. Vâng. Ok, cảm ơn những cái lời chia sẻ của anh về các mối quan hệ trong một cái việc để hiện thực hóa một cái dự án. Nó khá là nhiều vấn đề và mình phải đặt cái tâm tư, tình cảm, thấu hiểu rất là nhiều để mình làm được chuyện đó. Vậy thì nếu như có một cái dự án mà anh không bị chi phối bởi bất cứ một cái điều kiện vị trí địa lý, không bị chi phối bởi ngân sách, thì anh sẽ tưởng tượng là mình sẽ, cái công trình nó, cái hình dáng nó sẽ là như nào, và anh có tiên liệu được một cái vị trí nào ở Việt Nam mình có thể thỏa mãn được cái dự án đó của anh không? Thật ra nếu mà với câu hỏi đó thì nó sẽ là bất cứ cái gì rồi, bởi vì mình không bị hạn chế. Anh nghĩ cái chuyện mà bị cản trở bởi chi phí về mặt thời gian, khó khăn này nọ, nó sẽ góp phần nó hình thành nên một công trình đó. Còn nếu mà nó không bị chi phối bởi bất cứ cái gì đó, nó sẽ không hình thành cái gì cả.
những cái sự chi phối đó nó là, anh nghĩ đó là những yếu tố tích cực á. Như nói mình nên biết ơn về những cái vấn đề đó, bởi vì nó góp phần công trình mình nó không bị lạc bất cứ cái gì cả. Một công trình là bất cứ cái gì cả thì nó sẽ trở nên là nó sẽ phục vụ cho bất kỳ ai, và nó cũng không phục vụ cho cái người chính người ta mong muốn nữa. Không, ý của em là bây giờ mình giả sử một cái dự án mà nó giống như là nó đại diện cho cái cá tính của anh, hay là cái cá tính của cái thương hiệu của cái công ty Mi Cộng của mình, thì anh tưởng tượng nó trong đầu nó sẽ là như thế nào? Anh thích một loại hình công trình hả? Thì anh thích ví dụ như anh thì rất thích những công trình mang tính nghỉ dưỡng, resort này nọ, chơi bời tắm biển rồi ngủ bét nhè đấy chẳng hạn gì đó là cái thứ mà anh thích. Ok, thì bây giờ giả sử ngay thời điểm này anh có thể sketch nhanh một cái idea, một cái resort, một cái không gian mà em nghĩ là có. Rất là khó để mà mình nghĩ ra, nó nên là có một cái cụ thể thì nó sẽ dễ hơn. Chứ không phải là anh không muốn. Đây là một cái gì đó, cái đề nó rất quan trọng với anh, nó có đầy đủ yếu tố thì nó sẽ ra được, nó sẽ dễ, nó phù hợp hơn. Chứ không thôi mình sẽ vẽ một cái thứ mà nó quay lại giống như là cái mà em sẽ được nhận, và em cũng sẽ nói với anh vẽ đẹp nhưng mà nó không phải là thứ em thích. Nhưng mà có một cái là trước khi kết thúc chương trình thì em cũng muốn là bày tỏ với anh Toàn cũng như là các anh chị ở văn phòng Mi Plus về cái gọi là cái sự mến mộ của em trong cách anh chị đã thực hiện các dự án. Bởi vì là em cũng thiên về nội thất rất là nhiều. Cái này quan điểm cá nhân thôi nha, thì em thấy là khá là nhiều cái dự án kiến trúc, em thấy là mọi người tạo hình và tạo những cái không gian kiến trúc mà mọi người gần như là tiêu biến và bỏ đi cái chức năng của nội thất. Thì chỉ cần một cái không gian nó nhìn vào là đủ thứ các ngôn ngữ về kiến trúc, nhưng mà cuối cùng nó cũng chỉ có một cái ghế nhỏ trong không gian, thì em không biết là gia đình sẽ chơi như thế nào. Thì em không thấy những cái yếu tố đó nhiều trong tất cả các dự án của anh. Thì em hiểu đó là về những cái dự án mình làm nó thuộc về cái không gian thương mại và không gian dịch vụ, nên là phần detail, những cái chi tiết của một người làm nội thất người ta yêu mến đó, thì gần như là nó tròn trịa trong các không gian của anh. Thì không biết là cái suy nghĩ đó của em nó có cái gì đó nó hơi bị thiển cận, hay là những cái gì đó nó bị ích kỷ quá không? Anh thích, đúng rồi, anh thường nói chuyện với các bạn và anh thường đưa ra cho các bạn những cái hình so sánh. Một hình bên là kiến trúc sư chuyên làm nội thất, anh gọi là kiến trúc sư chuyên làm nội thất, và kiến trúc sư làm phần kiến trúc á, thì cái nội thất của những kiến trúc sư làm phần kiến trúc á, đa phần rất khó để cho cái người gia chủ, và thậm chí cả anh cũng không thấy anh cũng không thích nữa, chụp hình cho nó đẹp vậy thôi. Nhưng mà chuyển qua kiến trúc sư mà làm nội thất á, cái không gian của họ rất là dễ để mà ở trong đó và rất là thích ở trong đó. Thì anh nhận thấy với các dự án mà anh làm á, đa phần là dự án khá là có nhiều những cái phase và có nhiều bên tham gia, thì đều có kiến trúc sư nội thất riêng, và chủ đầu tư hoàn toàn ý thức được cái việc đó. Thì quay trở lại, khi mà anh làm một công trình mà có tính chất là một mình anh làm, đối với những công trình nhỏ hơn mình anh làm á, thì khi mà anh dặn mấy bạn khi mà làm nội thất á, cũng phải xem nó như là một cái hạng mục riêng và làm cái đó, chứ đừng có phải đơn thuần là sắp xếp bàn ghế rồi sắp xếp đơn thuần như cái đó. Bởi vì cái đó nó đơn thuần là mình chỉ giống như là mình đi bán đồ nội thất thôi, chứ mình đâu phải là kiến trúc sư thiết kế đâu. Cho nên, nhưng tuy nhiên nếu mà mình làm như vậy á, thì mỗi thứ nó đều đang được phát sinh rất là nhiều thứ, và mấy bạn đang không thể nào quản lý được cái việc đó. Thì quay lại cách thiết kế đồ nội thất của bên anh sẽ như thế nào, thì nó cũng quay lại ý chính của cái tổng thể của công trình kiến trúc đó, thì mình sẽ đưa vào trong các đồ nội thất. Thì nghĩa là cái đồ nội thất là phái sinh ra từ cái công trình lớn và chuyển nó thành cái nhỏ, thì nó sẽ là dần là cái con cái cháu, cho nên nó sẽ đi nó thành một cái flow cho toàn bộ công trình luôn, chứ nó không phải là một công trình một cái tự nhiên một cái căn phòng nó hoàn toàn khác so với căn nhà. Nó đều có một cái ý chung cho tới tận những chi tiết nhỏ nhất. Thì như vậy các bạn sẽ có một cái thiết kế nó luôn nó như một sợi dây mà nó nối hết tất cả những cái chi tiết trong nhà lại với nhau, và đồng thời cái nội thất nó cũng được thiết kế một cách chỉnh chu. Đó là cái anh dặn trong văn phòng. Em rất mong muốn là mình có thể là tương lai gần mình có thể là tiếp tục được nhìn thấy thêm nhiều cái công trình và kiến trúc sư hay là nhà thiết kế nội thất hay là kiến trúc sư nội thất có một cái direction chung trong cái kịch bản mà mình lên cái công việc, mình tạo ra một cái không gian. Nó không cần quá nhiều mà nó cũng đừng quá ít, mọi thứ nó phải đủ, vừa đủ. Nó nên nói chuyện được với nhau á, chứ đừng có ông này rồi tự nhiên nhét dung kia thì tội ông quá, đôi khi ông cũng không muốn sao. Chính xác.
Tại vì thật ra là nội thất nó có rất nhiều những cái món đồ mà về nó không chỉ đơn giản nó chỉ là một cái ghế đâu, mà nó là một cái ghế có khả năng sưu tầm. Đúng rồi. Nó vào không gian bản thân nó là một cái nó là một tác phẩm. Đúng rồi, một cái tác phẩm chính xác. Em nói đặt vào cái đó là mình có thể mình ngắm nó. Dĩ nhiên là mình cần phải có một cái ý thức ngay từ đầu của những người thiết kế, chứ đừng có nghĩ tới lúc đó rồi mình sẽ mua những món đồ thật đắt tiền bỏ vào đó thì nó cũng tội cho cái tác phẩm đó. Dạ vâng. Vậy thì bây giờ giả sử như là mình sẽ có một cái tháng sau đi, anh phải khởi công một cái dự án trong mơ của mình. Trong mơ nha. Có bàn ghế, có nội thất nha. Thì không biết là anh có tưởng tượng trong đầu là mình sẽ có một cái không gian nó có một cái hình không gian như thế nào, cũng như là nó có cái gì ở trong đó, thì anh có thể vẽ ra cho em và cũng như chương trình họ có thể hiểu được đâu đó cái cách tiếp cận đề bài cũng như là cái ước muốn của anh không? Ngay bây giờ anh có thể vẽ một cái nét đơn giản để cho mọi người có thể hình dung ra một công trình trong mơ của anh nó trông như thế nào. Anh ơi, anh giải thích giúp em là cái này là mình sẽ nhìn từ view nào anh ha? Đây là trên cái mặt bằng đó, nhưng mà mọi người đều cũng có thể nghĩ đó là mặt đứng ha, nhưng mà nghĩ như mặt đứng là sai rồi. Quay lại là cái này là mặt bằng đó. Hôm nay em chưa học luôn á, nếu mà nhìn mặt. Anh đang tưởng tượng là bởi vì mình đang không giới hạn bởi bất kỳ một cái thứ gì xung quanh, không cái location, không có mọi thứ, thì anh tưởng tượng anh sẽ có một cái trảng cỏ, có những cái cây cao, rất cao ở trong cái khu đất rồi, thì cái công trình của anh sẽ nằm lọt thỏm trong cái khu vực đó, và anh muốn nó một cái đường tròn nó trọn vẹn. Anh đang nói về một cái nhà mà anh mong muốn anh xây, thì ở đây thì tất cả các phòng đều nó rất là thoải mái, và nó không có một cái tính định hướng nào của việc cái phòng này kế phòng kia và song song với phòng nọ, nó là sẽ không gian liên tục với nhau ở khởi đầu, nó có thể vào ở bất kỳ chỗ nào của công trình, thì đó là cái công trình mà anh muốn. Bởi vì nó không có một cái gì xác định cụ thể, thì anh muốn công trình nó cũng vào không một xác định gì cũng thể, lối nào vào cũng được, lối nào ra cũng được, phòng có thể bất kỳ nơi nào cũng được, tức là nó có thể là bất cứ cái gì, thì và lối vào nó có thể là bất cứ đâu, đúng rồi, và thời điểm nào muốn dắt ai vào, lối đi nào là do anh quyết định hết. Mặt đứng nó sẽ là như nhau hết toàn bộ, là tất cả mọi thứ đều như cái đề của em nói là bất cứ cái gì á. Dạ vâng, nhưng mà em biết chắc một thứ đó là cái mặt bằng này nó sẽ ở Côn Đảo, đúng không? Mặt bằng này nó là một nơi mà nó có rừng, có cây, nó mọi thứ. Rồi, tại vì em biết là sẽ có chỗ mình ăn hải sản rất là ngon. Cảm ơn anh đã dành ra nửa ngày để vẽ cái bức tranh tặng cho chương trình. Dạ. Em lại giỡn thôi mọi người, có 5 phút thôi. Thì em mong là cái buổi chia sẻ ngày hôm nay của hai anh em mình, thì khán giả cũng như là các bạn mà có xem chương trình và có theo đuổi cái công việc này, hoặc là các anh chị kiến trúc sư, hoặc là các anh chị chủ đầu tư tương lai nghe và có thể hiểu được là ngoài việc là chúng ta làm thực hành nghề, chúng ta phải luôn luôn học hỏi, trau dồi rất là nhiều cái bộ môn xung quanh, trong đó là cách thấu hiểu. Bộ môn thấu hiểu á. Dạ, bộ môn thấu hiểu. Anh nghĩ trước khi thấu hiểu là mình lắng nghe và thấu hiểu trong tất cả các mối quan hệ, để việc thực thi và hiện thực hóa các cái dự án từ bản vẽ ra nó hiện thực cho nó trọn vẹn. Dạ vâng. Em mong là thông qua chương trình của Blueprint của Vietcetera, cũng như là các cái chương trình sắp tới mà anh có thể tổ chức và tụi em có thể tham gia tại văn phòng của My Cộng, thì sẽ có thêm nhiều sân chơi cũng như là nhiều cái nhân vật thú vị để có thể có thêm nhiều chia sẻ và kiến thức nhiều hơn. Thì trước khi kết thúc chương trình, nếu như có cơ hội để anh dẫn host của chương trình đến một cái vị trí hay là một cái địa điểm đẹp, hoặc là anh cảm giác thú vị ở Việt Nam, thì anh sẽ dẫn em đi đâu? Anh sẽ dẫn em đi đâu? Wow. Dạ. Đến văn phòng My Cộng là em đến rồi đấy. Anh nghĩ Côn Đảo là một nơi mà có đầy đủ núi, có biển, có cả những cái công trình. Anh nghĩ là anh đây là cái công trình nơi mà mình có thể thấy được cái lịch sử và nhiều thứ khác ở trong đó, không phải chỉ đơn thuần là lịch sử về mặt chiến tranh, lịch sử Việt Nam đâu, mà nó có cả nhiều thứ. Khi mà mình nhìn một công trình, khi mà nhìn công trình á, mình có thể tưởng tượng, anh nhìn thấy ở đó là những công trình, mình có thể tưởng tượng những người thợ họ đã xây ra như thế nào và quá trình nó hình thành nó như thế nào. Đó là sự thú vị á. Thì anh nghĩ một nơi mà để mà tới á, thì anh sẽ đề xuất đó là Côn Đảo.
mình ăn gì ở trên đảo anh nhỉ? Tại vì thực ra là em đến một nơi mà không gian hữu tình thì thường sẽ hay liên tưởng cái bụng mình rất là đói, thì bây giờ mình có thể ăn gì được ở Côn Đảo? Ở Côn Đảo thì anh thấy là có hải sản rất nhiều, nhưng mà nói chung là nó sẽ mắc hơn ở Sài Gòn nhiều lắm, nhưng mà ok, ổn mà. Anh nghĩ lên đây đó coi có những cái đồ ăn rất là ngon ở trên đó. Dạ rồi, thì giỡn một chút thôi. Bye bye và hẹn các bạn trong những tập tiếp theo. Cảm ơn bạn Ngọc, cảm ơn các bạn Vietcetera rất là nhiều. Xin cảm ơn khán giả.